Chương trình được bảo trợ bởi SCT Home Shopping. SCT Home Shopping hân hạnh giới thiệu sản phẩm nổi tiếng Hàn Quốc, xăm đỏ đại Hàn, giúp tăng cường sức khỏe, tinh thần minh mẫn, free shipping. Thì hôm nay rất là vui là bởi vì có rất là nhiều người gọi vô để mà tra tấn bác sĩ đây. Thì Kỳ Thảo ở bên Tennessee hỏi bác sĩ rằng đi bộ hay bị đau ống quyển, tức là đau đầu gối, thì là bị gì? It usually depends on how old you are, but if you're above 50, that's usually osteoarthritis, and that's a wearing of the joint. If you're under 50, then it could be injuries into the cartilage in the knee. Bác sĩ nói là tùy thuộc vào lứa tuổi của chị. Nếu mà chị hơn 50 tuổi thì là bị bệnh osteoarthritis. Sorry, Kimberly cũng không biết tiếng Việt là gì. Còn nếu mà ở dưới 50 tuổi đó là bị cái bệnh khớp xương. Chị Thanh ở bên Houston hỏi rằng sau khi sanh lần thứ nhất có chích thuốc giảm đau, nhưng mà sanh lần thứ hai thì không có chích thuốc. Nhưng mà 3 tháng sau đó thì mỗi lần mà She ngủ dậy thì She cảm thấy là She bị đau lưng. Thì hỏi bác sĩ đó là bị gì? It's important to get a full evaluation. Tại vì it's difficult to make the diagnosis. It could be a disc herniation, it could be a compression fracture, it could be a muscle. So it's hard to tell right without asking more questions. Dạ, bác sĩ nói khó để mà trả lời hết được câu hỏi của chị, tại vì bác sĩ cần nhiều thêm dữ kiện, bởi vì nó có thể là bị bệnh về cái muscle là cái bắp thịt của mình nè, hoặc là bị fracture là bị gãy xương, hoặc là bị disc decompression, nghĩa là cái disc ở trong xương sống của mình mà nó bị ép vào. Thì là bị đau. Vậy thì không biết là chị Linh hay là anh Linh ở bên Virginia hỏi rằng bác sĩ ơi, ăn gì là tốt nhất cho người giảm cân? Xin lỗi, giảm cân là gì? Giảm cân là weight loss. Weight loss. The first thing that I recommend is eating a lot of fish and chicken. Probably fish better than chicken. Avoiding beef, and then eating a lot of fruits and vegetables. Specifically vegetables of all colors. So you eat a vegetable that's green, you eat a vegetable that's red, orange, purple, eat a variety of colors of vegetable, almost like a rainbow of vegetables, and pair that up with a big piece of fish or chicken. Dạ, bác sĩ nói là bác sĩ recommend là nên ăn thịt gà nè, hoặc ăn cá nhiều, nhưng mà bác sĩ ăn thích nhất là cá, và ăn rất là nhiều rau quả trái cây mà nó có đủ màu, như là cái màu cầu vồng vậy đó, có nghĩa là mình ăn một đĩa rau, xong rồi trên đó đó là mình bỏ một miếng cá thiệt là bự vào. Vậy thì bây giờ continue with your neck and back pain. Bây giờ mình tiếp tục vào về cái cổ với lại cái lưng của mình nhé. Kimberly muốn hỏi bác sĩ là vậy thì what kind of injections that are helpful for neck and back pain, có nghĩa là cái loại mà mình chích cái loại gì đó thì giúp đỡ được nhiều cho cái đau của cổ và của cái lưng của mình. So the first treatment is rest and also some anti-inflammatory. But if that doesn't work and it's so painful, then you usually come to a pain specialist like myself, and we set you up for an epidural injection, which is injection of cortisone or steroid into the neck space area. It's done under an X-ray machine, and that helps to reduce the inflammation significantly, real quick. So then the patient can go back to activities. Dạ, bác sĩ nói là lần đầu tiên đó thì mình nên nghỉ ngơi, và sau đó đó thì mình uống những cái thuốc giảm sưng. Nếu mà nó không có work, nó không có hiệu quả đó thì quý vị nên gặp những người bác sĩ chuyên môn về đau nhức như là bác sĩ vậy. Thì như bác sĩ Bradley thì bác sĩ sẽ chích cho quý vị cái loại thuốc steroid, cortisone mà chích như là chích vào lưng, vào cổ, cái khoảng trống của cổ, mà khi mà chích vậy thì có cái sự trợ giúp của chụp hình X-ray là máy quang tuyến. Vậy thì nãy bác sĩ nói về cortisone đó, thì cái đó là một đời người mình được chích cái đó bao nhiêu lần? I recommend at most 3 times a year times 3 years. So 9 injection is probably the max that I would do on somebody. Tức là không được quá
9 Không lần. được quá 9 lần. Dạ, không Mà được quá cái đó 9 lần. tại sao bác sĩ, tại sao không được chích cái đó nhiều? Nó làm cho mình bị mục xương hả? Hay Bị là mục xương như over time nếu chích cái cortisone nhiều quá nó build up it builds up in the system and it can suppress the pituitary hypothalamus system and affect the thyroid hormones. Ok, bây and giờ trở sugars. lại câu hỏi. Dạ, bác sĩ nói là tại mình không có nên chích nhiều cái cortisone quá, tại vì nếu mà mình chích nhiều á thì cái trong cơ thể mình đó quý vị, nếu mà cái gì mà mình có dư á thì nó sẽ không sản xuất nữa, thì trong cơ thể mình có cái loại pituitary, sorry Kim Phụng không biết tiếng Việt là gì, nó sản xuất ra những cái hormone này, mà mình chích nhiều cái steroid thì nó không có sản xuất ra cái đó nữa. Cô Nghiêu ở bên Thurston hỏi rằng không có làm việc nặng nhưng hay bị đau lưng phần trên lưng quần, có cách nào chữa trị? Trên lưng quần. Trên lưng quần là up phía trên, phía trên. Mid Low, back. up. Okay. Yeah, Yeah. at the love handle area. No, không có low ạ. Up mà, No, trên lưng mà. No, it calls love handle. Ok. It depends again on the age. If when you call in for the question, if you can give me approximately how old you are, that would help me out a little bit. But upper back is usually muscular and skeletal, so it's a lot of muscle strain and muscle sprain. So you better you should exercise and sit up straight, and possibly go see a doctor if it's not better. Thưa cô, bác sĩ nói hễ mà cô gọi vào thì xin cô cho biết cái tuổi của cô thì bác sĩ sẽ give một cái better diagnosis. Nhưng mà thường nếu mà ở cái lưng, cái phần trên lưng quần như cô nói đó, thì cái bệnh đó nó deal with những cái muscle, là những cái bắp thịt của mình. Vậy thì nếu mà tất cả những fan của Kieu Khanh không nghe cái chương trình của bác sĩ Bradley này thì muốn cho bác sĩ chữa trị có được không? Gọi để lấy hẹn đến chữa trị, bác sĩ có chữa hay không? Oh yes. Và có discount hay không? Oh yes. Có phải không? Vậy thì nếu mà muốn gọi bác sĩ thì gọi số nào? Bác sĩ nghe giọng hơi yếu đuối. Yes, Thì bác yes. sĩ sẽ cho cái email. Ok, email của bác sĩ là gì? That's Brad, B-R-A-D, M as in Mary, T-R-A-N @yahoo.com. Dạ, cái email của bác sĩ là Brad, là BRAD M Trần @yahoo.com. Quý vị nhớ, nếu quý vị nào muốn có những câu mà thắc mắc mà quý vị chưa có kịp mà gọi vô đây được thì quý vị cứ email cho bác sĩ sẵn sàng trả lời hết tất cả câu hỏi cho quý vị. So, Kim Phượng muốn hỏi, sometimes I see a patient and cái người bệnh nhân đó nói với Kim Phượng là bây giờ Kim Phượng cũng hỏi là bây giờ anh có uống thuốc gì, anh có bị bệnh gì không, thì người đó nói là bây giờ bị pinched nerve, là bị cái dây thần kinh mà bị cấn đó. Vậy thì những cái triệu chứng nào, khi nào mà mình bị đau mà mình biết là bị cấn dây thần kinh? You know it's a pinched nerve when the pain goes down the entire leg into the foot and toes, or if the pain goes from the shoulder and neck and goes all the way into the fingertips, usually all the way to maybe this finger or these finger, but usually it affects the whole region or down here. Dạ, bác sĩ nói mình biết là bị cấn dây thần kinh khi mà cái đau đó nó đi từ cái chân của mình xuống hết bàn chân ngón chân, hoặc là từ vai mình đi xuống hết cánh tay và ngón tay. Cô Thanh ở bên Washington DC hỏi rằng bất cứ lúc nào đi nhiều, đứng nhiều thì mắt cá bị sưng, vậy chữa trị như thế nào? Xin lỗi, mắt cái. Mắt cá là cái right here. Bị sưng hả? Bị sưng lên, bị inflammation lên. Bị sưng. That could be an inflammation of the joint, or it could be fluid buildup in the joint. So again, it depends on how old the patient is and what other medications, or if the person does a lot of sports. For me to answer that question, it's difficult. Dạ, bác sĩ nói là cũng một lần nữa tùy thuộc vào cái tuổi của người bệnh nhân, hoặc là người bệnh nhân có đang uống thuốc gì không, có chơi thể thao gì không. Nhưng mà cái triệu chứng như cô nói có thể là bị cái fluid, là cái chất lỏng mà nó tụ vào cái mắt cá chân. Chị Thu ở bên Virginia hỏi rằng con gái 5 tuổi, Okay. khoảng 1 tuần nay bị đau phần cổ, sau gáy, chưa đi bác sĩ khám, vậy muốn hỏi bác sĩ triệu chứng đó là gì? This is 5 years old. 5 years old. Okay. Her neck in the back. Anytime there's neck pain in a young child like 5 years old, I recommend seeing the doctor immediately, because it's not common to have neck pain in a 5-year-old, and we need to get X-rays and possibly MRI scans. So it's very important you go see the doctor
as soon as possible. Dạ, bác sĩ nói thường thường hễ một bé 5 tuổi đó mà có bị đau cổ, đau cổ thì phải nên gặp bác sĩ ngay lập tức để mà take X-ray hoặc là take MRI scan, tại vì cái đó nó là không bình thường. Có thể là những cháu trẻ là nằm cái tư thế ngủ không có đúng, thì cái sự khi mà cháu ngủ không đúng nó cũng là một cái sự trở ngại cho cái cổ hay không? That's correct. But usually kids don't complain of pain. When the kids do complain of pain, we have to take it very seriously. Dạ, bác sĩ nói điều đó đúng đó, nhưng mà thường thường trẻ em con nít thì chúng không có than về đau đớn, nhưng mà hễ mà nó than đau đớn có nghĩa là mình phải take it, tức là mình phải coi cái đó là điều quan trọng. So I want to ask you a question, doctor, là nếu vậy thì khi nào thì mình thấy là nó rất cần thiết để đi gặp bác sĩ hễ mà mình bị đau cổ hoặc là đau lưng. Ví dụ như Kimberly đi làm về nói hôm nay đau lưng quá, chắc là tại vì ngồi làm root canal nhiều quá mệt mỏi, nhưng mà tại sao Kimberly biết được cái đó nó là important, khi nào mà mình biết được nó là quan trọng để mình đi gặp bác sĩ? The most important time to go see a doctor as soon as possible is if you have a fever or chills, if you had recent weight loss, or if you have nighttime pain. These are all worrisome signs and symptoms. The other things are if you have significant weakness in your legs or your arm, or significant numbness or tingling in your legs or arm. Dạ, bác sĩ nói là hễ mà mình bị đau vào ban đêm, hoặc là bị sốt, hoặc là bị giảm cân bất thình lình, hoặc là mình bị tê cánh tay, and the finger too. Yes. Dạ, tê cánh tay và ngón tay. Thì là có nghĩa là mình biết là đó, cái triệu chứng đó là mình là phải rất đi đến, quan trọng, phải đi đến bác sĩ liền. Kính thưa quý vị đừng rời khỏi làn sóng. Chúng tôi sẽ trở lại quý vị sau phần thông tin liên mạng. SCT Home Shopping xin hân hạnh giới thiệu sản phẩm dưỡng da AC Care của Hàn Quốc, nổi tiếng chuyên trị các loại da bị mụn. Muốn làm đại lý hãy gọi 1877 620 7467, 1877 620 7467.